xinh tươi tựa những đóa hoa ban trắng trong khoe sắc bên sườn núi. Áo con cài dây sa tích hàng cũng ôm đôi vòng eo nhẹ nhàng chở che cho má em thêm hồng. Khăn piêu em thêu dệt bằng tất cả yêu thương gửi gắm đến anh chàng trai dân tộc Thái. Trải qua bao gian khó luôn vững tin vì nhau, chỉ cần là em cô gái Thái anh yêu. Cầm chặt tay anh rồi mình cùng ra đi, cùng nhau đến hết những mùa hoa ban nở. Nếp nhà sàn đơn sơ có anh và có em, hạnh phúc đơn giản chỉ thế thôi. Rồi ngày mai sau anh sẽ kể lại con nghe, ngày xưa cha đã yêu mẹ con thế nào. Cảm ơn em cô gái Thái đã dành cả thanh xuân yêu anh và giờ làm vợ anh. Khăn piêu em thêu dệt bằng tất cả yêu thương gửi gắm đến anh chàng trai dân tộc Thái. Trải qua bao gian khó luôn vững tin vì nhau, chỉ cần là em cô gái Thái anh yêu. Sẽ tặng những cái phần quà chuẩn bị cách đây cũng gần 18 năm rồi, từ lúc cháu Thu Hoài chưa sinh ra cơ. Và hôm nay thì cháu xây dựng gia đình, bố mẹ cũng có tấm lòng của bố mẹ gửi tặng cho hai con, và chúc hai con sẽ luôn luôn yêu thương nhau đến hết cuộc đời này. Vâng, chú gia đình ông bà Thư Ban, gia đình bác Trương Ngón, gia đình bác Nhân Tướng cũng như gia đình ông bà Ngọc Sung cũng chuẩn bị rất là nhiều phần quà được gửi tặng cho cô dâu chú rể chúng ta trong buổi trưa ngày hôm nay. Em có chụp ảnh được không? Nếu mà chụp ảnh được thì chụp cho gia đình đi. Vâng, chúng ta đến tặng hoa, đến tặng quà. Sân khấu về chụp ảnh phụ nghĩa đồ án không đi. Tú nói đi chụp ảnh cái này em vào thôi. Phần quà của ông bà Nhân Tướng thì các bác Nhân Tướng thì rất là ý nghĩa đúng không ạ? Không biết là cái gì nhưng mà một cái hộp rất là to tướng, nó tầm một khối cơ, chắc là một khối tiền ở trong này quý vị ạ. Vâng, phần quà của bác Nhân Tướng thì rất là đặc biệt, rất là ý nghĩa. Hai cháu thì để một phút của hai cháu. Vâng, và những đồng tiền polymer được sản xuất từ ngân hàng Việt Nam mình đang dần được kéo ra quý vị ạ. Vâng, dài chắc là một nửa cây số thôi, và kéo dài thêm tí nữa thì sẽ đến gia đình ông bà bên nội thì đến tận Mường Bú đấy ạ quý vị ạ. Và quý vị nổ một tràng pháo tay thật lớn để cảm ơn những phần quà của gia đình con quý vị ơi.
như kế tiếp thì nó cũng rất là cao sang. Và cũng xin kính chúc cho hai bạn vẻ vang qua đời. Vâng quý vị, một lần nữa quý vị nổ một tràng pháo thật lớn để chúc mừng quý vị ơi. Và kính thưa quý vị, kính thưa quý vị nhỏ, đi khắp thế gian thì không ai tốt bằng mẹ, mà gánh nặng cuộc đời thì không ai khổ bằng cha. Mà thân thảo sớm hôm thì mẹ nuôi con khôn lớn, mát cả tấm chân gầy cha che chở đời con. Vâng, và con dâu chú rể chúng ta có được hạnh phúc trọn vẹn như ngày hôm nay là những dưỡng dục sinh thành bồ bến của cha mẹ. Có thể đáp lại tấm chân tình đấy thì trân trọng kính mời cô dâu chú rể chúng ta dâng hương đi rượu tình, rượu hiếu lời dâng lên cha mẹ cũng như hai bên gia đình nội ngoại. Chú rể mời dừng bên phía gia đình họ nhà gái đi ạ. Cô dâu mời dừng bên phía gia đình họ nhà trai ạ. Vâng, và chữ chung thì để vượt cha, chữ hiếu vượt mẹ, đôi ta chữ tình. Xin mời hai gia đình chúng ta sát lại gần nhau để chúc những ly rượu thông ra. Xin mời ạ. Quý vị nổ một tràng pháo thật lớn để chúc mừng cho hai gia đình chúng ta ngày hôm nay đã trở thành là một gia đình được không ạ quý vị ơi. Áo hành quán này em ơi. Liệu có ở đây nào, muốn áo lương hả nào?